làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Câu chuyện ngày hôm nay Tân kể là do một cái bạn fan gửi về cho Tân từ rất là lâu rồi. Thì bạn kể về một người cậu của bạn. Thì cậu của bạn này á, vào cách đây mười mấy năm về trước, thì lúc này là chưa có bạn, cho nên bạn chỉ nghe gia đình kể lại thôi. Nhưng mà cái đoạn sau á, thì bạn có chứng kiến sự việc. Thì cách đây mười mấy năm về trước là cậu bạn này á, tự nhiên xin với gia đình là ông bà ngoại đó, là xin cho đi qua Campuchia để mà lập nghiệp làm ăn. Thì các bạn biết rồi, cuộc đời nó không có như phim đó. Trong phim á, thì khi mà một người con xin đi nơi khác làm ăn như vậy á, thì ba mẹ thường xuyên cản. Nhưng mà cuộc đời mà, cuộc sống rất là khó khăn. Khi mà con cái nó lớn rồi, và là con trai nữa, thì đi qua một cái vùng khác làm ăn miễn sao là có tiền và sống đàng hoàng, không có phạm tội hay là gây bất cứ chuyện gì thì cứ việc đi. Gia đình của Tân cũng vậy thôi. Rất là nhiều chú bác của Tân cũng qua nước ngoài làm ăn. Thì cái người cậu của bạn này cũng xin đi qua Campuchia, là vì một phần vào thời điểm đó Campuchia nó, cái đời sống người ta còn thấp hơn Việt Nam rất là nhiều. Cho nên á, với cái ngành nghề của người cậu này á, khi qua bên bển á, là sẽ dễ kiếm tiền mà là sẽ có tương lai hơn. Thì ngành nghề cậu này làm gì Tân không có biết, tại bạn này không có nói rõ trong câu chuyện. Thì sau khi người cậu này đi suốt 2 năm trời, thì người cậu này không có trở về, và cũng không có một cái thông tin hay là thư từ để mà báo cho gia đình biết là mình ở bên Campuchia như thế nào, làm ăn ra làm sao, ở đời sống nó có tốt hay không. Thì cũng không có một tin tức gì, và bặt tin luôn đó, bặt vô âm tính suốt 2 năm trời. Thì bỗng nhiên một cái ngày gần Tết, thì người cậu này trở về và dẫn theo một người vợ. Thì người vợ này là vợ trên cái danh nghĩa là hai bên yêu nhau và sống với nhau một thời gian tại Cam, và chứ không phải là vợ trên giấy tờ hôn thú. Nhưng mà khi về là dẫn ra giới thiệu với lại ông bà ngoại của bạn này, là một phần là muốn được cái giấy tờ hôn thú và ở lại Việt Nam để mà làm ăn. Thì các bạn biết á, một cái người con của mình bỏ đi suốt 2 năm trời, không một tin tức, không một cái gì hết. Đùng một cái dẫn một người con gái về, giới thiệu đây là vợ, rồi muốn yên bề gia thức, rồi muốn ở lại Việt Nam làm ăn, thì còn gì vui bằng nữa, đúng không? Thì cho nên là ông bà ngoại của bạn này á, là ngay lập tức tổ chức đám cưới. Thì hỏi ra đó, thì cái cô này cũng là một người neo đơn đó, không có cha mẹ, mồ côi cha mẹ từ nhỏ, nhưng mà là người Việt nha các bạn, sống tại Campuchia đó, mà sống chung một bà vú. Thì hay gọi bà vú là bà, nhưng mà thực sự là không có chung huyết thống. Thì cậu của bạn này đưa cô này về và làm đám cưới. Thì cái nhà của bạn này tả đó, là nhà bạn này trước đây là ở ngay đường lộ, có nghĩa là đường mà xe tải qua lại rất là nhiều. Thì ngay ngày đám cưới á, không hiểu lý do tại sao mà rất là oan nghiệt, là cô dâu lại đi ra vài khúc mé đường thì bị xe tải nó đi ngang nó cán. Nó cán là do người tài xế á, là bị mê ngủ, là bị buồn ngủ mà không nhìn thấy, nên xe đi sát lề, nó cán trúng cô dâu và cái cô này mất. Thì cái đám cưới trở thành đám tang. Gia đình rất là buồn. Mặc dù cái người con gái này không phải là con ruột của mình, nhưng mà từ cái giây phút đầu tiên gặp, thì ông bà ngoại của bạn này đã coi đây là dâu con của mình. Và cái người cậu á, từ sau cái sự chứng kiến đó, không chỉ gia đình bàng hoàng, đến nhiều năm vẫn không thể quên cái hình ảnh ghê rợn đó. Và những người trong xóm bạn này cũng không thể quên hình ảnh đó. Còn người cậu thì từ một người đang bình thường trở nên một người điên. Điên dại. Nhưng mà cái điên của người cậu này đó, không phải là điên theo kiểu là không biết mình đang làm cái gì. Đôi khi vẫn tỉnh, vẫn tự xuống bới cơm, tự chăm lo mình được, nhưng mà không làm được bất cứ cái gì nữa. Giới thiệu việc làm thì hư. Thì một người như vậy thì làm sao mà có vợ. Và người ta biết á, là trong ngày cưới người vợ bị tai nạn mất nữa. Thì con gái trong vùng ai đâu mà lấy, coi như là ế cả đời.
Thì sau cái sự việc đó, gia đình của bạn phải chôn cái người con dâu này ở trong đất của gia đình. Thì sau đó một thời gian thì ông bà ngoại cũng như những người thành viên trong gia đình thấy cậu hay đi ra ngay cái đoạn đường đó ngồi nói chuyện, mà cậu ngồi cậu khóc. Cậu khóc, cậu nói là lỗi do cậu, rồi cậu cứ khóc hoài như vậy. Cậu nói bây giờ làm sao, rồi này kia, thì mọi người nghe không có rõ cậu nói với ai. Nhưng mà mọi người, có người nói là nói chuyện với ma, có người thì nói là bị điên, có người thì nói đó, với lại ông bà ngoại của cậu này á, hàng xóm nói á, là lúc qua cam á, làm có mít lòng với ai không, cho nên người ta bỏ ngải, người ta thư ếm, hay là người ta làm cái gì đó để mà xui rủi như vậy. Thử đi tìm thầy coi sao. Thì gia đình cũng có đưa cậu đi tìm nhiều thầy. Thì người thầy nào cũng vậy. Có người thì nói là cậu bị á, là do thư ếm, nhưng mà cho thuốc hay là làm bất cứ cái gì cũng không hết. Có người thì nói là cậu bị nhập, bị chính cái linh hồn vợ mình nhập, rồi trục xuất này kia các kiểu. Nhưng mà rồi về cậu vẫn y chang, cậu vẫn không có cải thiện bất cứ một cái gì hết. Đùng một cái, một sự việc xảy ra ở trong cái vùng này, là cái nhà kế bên nhà của bạn này á, có một cái ông lớn tuổi, đến 100 tuổi già rồi ông mất. Thì gia đình mới mời các thầy sư tới làm ma chay. Thì các bạn biết rồi, người Việt mình á, khi mà có người nhà mất thì sẽ mời các sư tới để mà tụng kinh ma chay. Thì cái may mắn nó vô tình, cái tang sự của nhà kế bên thành may mắn của nhà bạn này. Thì có một cái vị sư đi ra ngoài đầu đường, thì mới nhìn thấy nhìn thấy người cậu của bạn này. Thì vị sư mới đi tới. Thì sư mới nói với người cậu bạn này đó là: tại sao lại như vậy? Làm cái gì cũng phải có trách nhiệm. Đó, cái người nào á mà thắt chuông thì phải đi gỡ chuông, để cuộc đời mình nó thanh thản, nó nhẹ nhàng, chứ không lẽ sống chung với linh hồn quỷ dữ hoài sao? Câu chuyện đâu phải đến nỗi như vậy. Cái nghiệp của cậu á nặng lắm, nhưng không nặng đến nỗi mà phải để gia đình của cậu sống chung với quỷ dữ. Cái người yêu thương của cậu bây giờ đã mất rồi. Mà mất á, mà cậu cũng nhìn thấy chứ không phải là không. Cái linh hồn đó đã bị quỷ dữ nó ăn. Lỗi lầm đó là do cậu gây ra, thì cậu phải đi gỡ nó. Bây giờ vẫn còn kịp. Chứ đừng để nó không còn tin vào chữ Phật nữa, là cậu rất là khổ, mà gia đình của cậu từng người một phải trả giá. Thì khi vị sư này nói đó, gia đình của bạn này cũng không hiểu. Nhưng mà người cậu đang từ là một người bất bình thường thì trở thành một người bình thường trở lại. Và người cậu mới đi vào trong nhà. Khi đi vào trong nhà thì người cậu mới gặp ông bà ngoại, mới nói ra sự tình là suốt 2 năm trời ở bên Cam á, là người cậu này làm ăn được một thời gian thôi. Sau đó thấy cuộc đời là bể khổ, cho nên người cậu này mới đi vào trong một cái chùa của Cam để mà xin tu. Là quyết định đoạn tuyệt toàn bộ với lại đời sống bình thường, là quyết định tu hành luôn, bỏ gia đình, bỏ tất cả tham sân si dục vọng để mà vào đường tu. Thì các bạn cũng hiểu, tu á có nhiều kiểu tu. Không phải bạn vô chùa là bạn tu bình thường. Có những người tu là người ta phải đi thuyết giảng để cho chúng sanh ta hiểu Phật là gì và bản ngã là gì, thì người ta phải đi thuyết giảng. Nhưng có những người ta không thuyết giảng, người ta ở trong chùa, người ta niệm Phật ngày đêm để người ta phát nguyện cái tâm đó đến chúng sanh. Nhưng cũng có những người là người ta đi trừ tà. Trừ tà là sao? Người ta giúp cho những người chết oan, cho những cái linh hồn mà dứt dưỡng đi về với cõi Phật để mà người ta siêu thoát. Thì cái người cậu á, đi vô chùa này tu được 3 tháng thì cậu đã đoạn tuyệt được với tham sân si dục vọng. Thì cậu mới lựa cái con đường của mình là con đường tu trừ tà. Ở tại Cam, tôi không biết là Việt Nam có hay không, tại vì cậu tu tại Campuchia, cũng giống như Lào hay là Thái Lan, thì cái tu trừ tà là có. Thì khi vào trong này tu đó, thì việc đầu tiên của cậu là phải cầm những cái bịch đồ, đi theo những vị cao tăng để mà học hỏi, để mà coi người ta trừ tà như thế nào, làm sao mà lôi cái nhân vật đó đi về lại chùa và làm cái lễ gọi là cầu siêu cho người ta, để người ta về Đức Phật. Thì sau 1 năm trời làm điều đó
thì dường như là cậu là một cái người mà được trong cái chùa đó tin tưởng. Tại vì cậu đã đoạn tuyệt tất cả, và cậu làm việc rất là tốt, và cậu đã tu rất là tốt. Cho nên là cái vị sư mới gửi cậu một cái gọi là hũ hài cốt. Nhưng mà vị sư đó không nói hũ hài cốt đó là cái gì, chỉ nói hũ hài cốt này con mang qua bên sông, đi đến cái tỉnh đó, vào cái chùa đó, để cho vị cao tăng ở đó giúp cho cái hài cốt này có lại toàn bộ các chi của mình, và sau đó làm lễ siêu thoát cho người ta. Thì cái người cậu của bạn này mới cầm cái hũ hài cốt đó đi. Thì khi đi tới sông thì qua tới bên sông thì mới gặp cái nhân duyên của mình, là cái người vợ mà cậu dẫn về đòi cưới. Thì lúc này cậu đã đoạn tuyệt với đường tu, là cậu tự động hoàn tục mà không vòng về nói cho chùa biết. Tại vì cậu sợ rằng là người ta nhìn mình với ánh mắt này kia. Nhưng mà người tu hành người ta không có trách. Nhưng mà vì cậu tu chưa tới, cậu nghĩ rằng trong chùa người ta sẽ đối xử với mình, hay người ta nhìn mình với ánh mắt không đúng, thì cậu tự động hoàn tục và cậu sống với người phụ nữ đó. Và cậu vô trách nhiệm là cậu mới chôn cái hũ cốt đó ngay tại bờ sông, và cậu làm một cái lễ theo cách của cậu là siêu thoát. Nhưng mà thực ra không thể siêu thoát được. Mà khi cậu chôn ở đó xong đó, thì cậu đêm hôm đó là cậu mới gặp một sự việc. Cậu thấy một người đàn ông không đầy đủ trên thân thể của mình, là thân thể bị thiếu các chi, gương mặt vô cùng ghê rợn, và nói với cậu là mày phải đem tao về chùa bên đó để tao có lại các chi, để tao tu hành, để tao trở về với cõi Phật. Mày không thể chôn tao bên bờ sông được. Nước sông nó lỡ, nó trôi hoài hài cốt của tao đi rồi. Mày phải ra cứu tao, phải đem tao về chùa. Thì cậu lại không làm điều đó. Cậu quá sợ, và cậu mới đem cái người vợ đó đi về lại Việt Nam để mà tránh con quỷ này. Chứ không có phải là cậu đem vợ về để mà hai bên làm hôn thú như lời cậu nói. Cho nên cái ngày đám cưới chính con quỷ này nó che mắt người tài xế, chứ không phải người tài xế tự nhiên buồn ngủ. Che mắt người tài xế, và cũng làm cho cái sự trùng hợp là cô dâu đi ra ngoài đường để mà chiếc xe tải nó cán chết. Sau khi chết, cái linh hồn vợ của cậu này bị con quỷ này ăn, và nó ở bên cậu này suốt một thời gian. Suốt ngày nó cứ cầm làm, nó trách móc cậu, cho nên cậu trở thành một cái người giống như là người điên. Thì khi gặp cái vị sư đó, vị tụng, khi mà được tụng kinh bên kia đó, thì con quỷ này nó cũng nghe một phần nào mấy bạn. Cho nên cái vị sư đi qua nói với cậu thì cậu mới an lòng, và cậu mới quyết định cậu trở về lại ngôi chùa bên Campuchia để mà nói sự thật năm đó. Thì cậu mới xin ông bà ngoại mượn tiền, thì cậu đâu có làm gì ra tiền đâu, mới mượn tiền đi về lại Cam. Thì khi về lại Cam thì cậu chở vô chùa, thì những thành viên trong chùa, các vị sư rất là mừng và đón cậu rất là hoan hỉ. Và các vị sư không có trách cậu, các vị sư chỉ hỏi một câu thôi, là con bỏ cái bộ hài cốt đó, cái linh vị đó ở đâu? Thì cậu mới dẫn ra bờ sông đó, và cậu nói là ở đây. Thì các vị sư mới làm một cái buổi lễ để mà triệu hồi cái nhân vật này lên. Thì cái khi mà nhân vật này lên thì mới biết người này là một chiến sĩ chết tại Campuchia, là người Cam luôn. Nhưng mà do mìn nổ không có đầy đủ thân, gọi là tứ chi của mình, thì các vị mới đem vô một cái hũ, và đem cái hũ này bỏ linh hồn đó, mới đem về lại cái chùa mà đáng lẽ ra cậu phải đem về từ nhiều năm trước. Thì khi mà đem vô cái chùa đó, thì cái vị cao tăng đó mới tụng một cái bài kinh. Thì tụng đến đâu thì những vị sư ở đây mà cậu cũng thấy luôn, là cái linh hồn này mọc ra tứ chi trở lại, hai răng nanh dài mất dần, và gương mặt trở lại là một người bình thường, và sau đó là trở về với cõi Phật. Thì sau cái sự việc đó, các sư ở đây mới nói rằng là cái nghiệp của cậu này phải mang rất là nặng. Suốt một kiếp đời này là cậu không thể có một nửa của mình, có nghĩa là không thể có vợ, và cuộc sống của cậu không thể hạnh thông được. Chỉ là một người dứt dưỡng như vậy cho đến cuối đời mà thôi. Con người ta sẽ không ai tôn trọng lại người giống như vậy. Nhưng mà do cậu gây ra nghiệp thì cậu phải trả nghiệp. Họa may khi mà mất đi xuống với Diêm Vương thì người ta sẽ ít tội lỗi hơn là một người không biết lỗi của mình.
Nếu như cậu không có trở về cái chùa này mà cậu chỉ cho những vị sư cái nơi mà cậu chôn cái hũ đó, thì cái nghiệp của cậu còn nặng hơn nữa. Có nghĩa là cậu trở thành người điên điên khùng khùng suốt một kiếp luôn. May mắn là cậu làm điều đó, cho nên là cả cái kiếp đó cậu không có vợ và cậu không làm được bất cứ nghề nào. Nhưng mà chỉ là cậu không phải là người điên nữa thôi. Cậu là người tỉnh, vẫn có thể làm những việc vặt vãnh trong nhà giúp gia đình, nhưng mà không thể làm gì ra tiền. Phải chịu cái sự khinh khi, miệt thị từ những người trong nhà của mình. Thì các bạn cũng biết rồi, một cái người trưởng thành mà bạn không kiếm ra tiền, bạn ăn bám vào gia đình, vào cha mẹ, anh chị, thì dù người ta có thương bạn cách mấy, thì đôi khi người ta cũng buông ra những cái lời rất là đau và thấu ở trong tim. Thì qua câu chuyện của bạn này kể, Tưng mới thấy được rằng là tâm linh cũng rất là nhiệm màu. Không phải ai làm cái việc gì bỏ dở rồi thôi. Làm gì phải làm cho đến nơi đến chốn. Dù cho mình có yêu, có vui, có hận, có làm bất cứ cái điều gì, mình phải làm chót chết cái nhiệm vụ của mình, rồi mình hãy bỏ đi. Chứ còn vô trách nhiệm như người cậu trong câu chuyện, cái giá phải trả quá đắt, ảnh hưởng đến người thân của mình, người yêu của mình, thì nó không có đáng. Nếu như người cậu đó bình tĩnh một chút, mang cái hũ cốt đó đến chùa, sau khi hoàn thành nhiệm vụ, cậu xin cho cậu được hoàn tục, rồi cậu đi lấy vợ, thì chuyện bình thường, có gì đâu mà tự nhiên làm như vậy chi, để gây ra nghiệp cho chính mình và hại chết người yêu của mình. Thì qua cái câu chuyện này á, có rất nhiều bài học ở trong đây đó. Bài học đầu tiên là phải có trách nhiệm với bản thân mình, làm một cái gì phải suy nghĩ thật kỹ. Và bài học cuối cùng, một người tưởng chừng đã tu được nhưng chưa chắc. Tham sân si dục vọng vẫn có thể lôi bạn trở về với đời sống phàm tục, cho nên tu rất khó. Đầu tiên tu á, phải tu tâm trước cái đã đó. Thì để làm được điều đó thì các bạn, nếu ai muốn tu hành thì hãy tìm hiểu thật kỹ. Đừng có vì một lúc buồn bã hay một lúc mà buồn đời rồi các bạn chọn con đường tu coi như là giải thoát chính mình. Điều đó không có đúng đâu nha. Thì qua câu chuyện ngày hôm nay, các bạn thấy như thế nào thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để câu chuyện của Tân ngày càng lớn mạnh, và kênh YouTube của Tân có nhiều người đến với Tân hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye. Hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai nha. Bye bye.